là Hạt Bụi Trong Gió. Bài hát này thì tự cái tên bài nó mang cái ý nghĩa rồi, bởi vì bài hát này là một bài hát để nói về cuộc đời của chúng ta chẳng qua chỉ là một đám bụi mờ trong cơn gió mà thôi. Xin hát bài này để tặng cho tất cả quý vị và các bạn. Cảm ơn. Và một bài hát kế tiếp nữa.